À, xin chào mọi người nhé. Chiều nay đăng lời lấy chuyển tiếp một đơn hàng về thành phố Cao Lãnh ở tỉnh Đồng Tháp. Đồng Tháp thì cũng có chuyển rồi. Và đấy chưa phải là chuyển hàng đầu tiên. Đơn hàng của Đồng Tháp thì bao gồm một máy cắt nhôm hơi đầu này, một máy pháy đố thay rau nhanh, một bộ giáo xin pha và một đột dập hơi xin pha hệ 55. Về đây sẽ thì làm cuối thôi. 55. 55 đi con. Thôi được, cứ bế nở xuống đi kìa nè. Bên này là vừa chuyển đến để đóng về Đồng Tháp. Và còn bên này đây là máy cắt nhôm hai đầu bát ra đấy. Lúc sáng mình vừa chuyển đến ở thì Lục Cục thì để chuẩn bị là lên đường về với Thọ An, Đan Phượng, Hà Nội, thành phố Hà Nội, thủ đô Hà Nội. Đấy ạ, máy thì được bọc rất là kỹ càng nhé. Cái này có thể ship đi ngoài miền Tổ quốc luôn. Đây là máy cắt nhôm 3 pha nhé mọi người nhé. Chào anh Hoàng Xuân. Đấy ạ, chuyển đi tất cả mọi nơi, phí cước rẻ nhất. Đấy ạ, đây là mình sẽ chuyển về anh Hoàng Quý Hiền ở cùng 9 Thọ An, Đan Phượng, Đà Nẵng. Thì đấy là máy cắt nhôm 3 pha. Cách đấy khoảng tầm 3 ngày thì anh có lấy một máy thay rau nhanh cũng 3 pha. Và về sử dụng tốt thì anh đặt tiếp một con máy cắt nữa.